thân mến, hội thảo du học trực tuyến của chúng ta sẽ chính thức bắt đầu sau giây lát. Hội thảo này đang được phát trực tiếp tại Facebook ADC Du học và sẽ phát lại trên kênh YouTube ADC Du học. Quý vị hãy like và đăng ký ở dưới phần bình luận của YouTube ADC Du học để được theo dõi các hội thảo tiếp theo của chúng tôi. Trước khi bắt đầu hội thảo, xin mời các quý vị và các bạn cùng theo dõi một số hình ảnh về trường. Far away. More than 18,000 kilometers. Is a beautiful country. Many traditions. Called New Zealand.
our world is changing. And our world needs new. Because new doesn't just think about the world's problems, it cares. New acts boldly to solve challenges, but never forgets the importance of people. It just opens my eyes to a much wider opportunities. New is prepared for today and ready to create tomorrow. I learned about identity, about myself. New welcomes open minds and different perspectives. The thing that surprised me the most is the diversity of culture here. New is progressive and never stops learning. Qualifications in New Zealand are recognized worldwide. New is the problem solvers, the go-getters, the innovators, the big thinkers. New is a New Zealand education, and new is what the world needs.
choose AUT because AUT is one of the top-ranking universities in New Zealand. This is very good for Vietnamese students to study in New Zealand because from my experience, this helped me to build up my confidence and also how I live independently. I know the school is very good for practical studying. So the class is around 20 people. So I have a lot of chances to interact with the tutor and also with my small group. I learned a lot of theories, but actually I can practice it into my real working life. I know their lecturers are really approachable and they're really open to questions. And also I know that AUT has a great international student support. I can receive a lot of support from international service during my student visa, finding my accommodation, also like introduce some job opportunity for me. I really like New Zealand because this is like my second home. This is a very beautiful country. The weather is amazing. Everywhere we go, the scene is beautiful. I've had such a good time here. I've known new people, I'm experiencing a new culture, visiting some good places. It's actually a memorable experience for me. If you have any chance to study abroad, please embrace it. It not only brings you the opportunity to live in a different countries, but also brings you a great opportunity to grow and develop your future career. Xin chào mừng các quý vị và các bạn học sinh tới tham gia hội thảo du học trực tuyến giới thiệu Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand. Hội thảo này do Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand và ADC Du học đồng tổ chức. Thưa quý vị và các bạn, New Zealand không chỉ nổi tiếng thế giới về phong cảnh đẹp như tranh vẽ với các dặng núi phủ tuyết trắng xóa và những đàn cừu trắng trên các ngọn đồi cỏ xanh mát, mà New Zealand còn là một điểm đến học tập lý tưởng rất nổi tiếng đối với sinh viên quốc tế. Hàng năm có hàng ngàn sinh viên tới New Zealand để học tập và tham gia vào các hoạt động nghiên cứu tại các trường đại học và các cơ sở nghiên cứu tại New Zealand. New Zealand được cả thế giới biết đến là một quốc gia có nền giáo dục chất lượng cao, có những cơ sở vật chất hiện đại. Bằng cấp của New Zealand được công nhận toàn cầu và được các nhà tuyển dụng trên thế giới đánh giá cao. Học tập tại New Zealand, sinh viên quốc tế có cơ hội được sống và học tập trong môi trường học tập an toàn với nhiều cơ hội học tập và sự hỗ trợ tận tình của nhà trường. New Zealand là một quốc đảo xinh đẹp nằm ở Tây Nam Thái Bình Dương. New Zealand còn có cái tên gọi đầy thơ mộng là vùng đất của những dải mây trắng dài, đã nói lên vẻ đẹp yên bình, những con người thân thiện và hiếu khách. New Zealand bao gồm hai vùng đất chính, đảo Bắc và đảo Nam, và hơn 700 hòn đảo nhỏ có tổng diện tích 268.021 km2, cùng với hơn 5 triệu dân đa văn hóa. New Zealand nằm trong danh sách các quốc gia phát triển được xếp hạng cao toàn diện trên thế giới về mọi mặt, kinh tế, văn hóa xã hội, giáo dục, v.v. New Zealand là một quốc gia an toàn và ổn định với cuộc sống thanh bình và tươi đẹp. New Zealand được đánh giá là một quốc gia hòa bình và an toàn thứ hai trong số 163 quốc gia trên thế giới. New Zealand là thành viên của Liên Hiệp Quốc, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương (APEC) và Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương (TPP). Nhắc đến New Zealand, chúng ta không thể không nhắc tới những điều kỳ diệu đã làm nên tên tuổi của New Zealand như đội bóng đá bầu dục quốc gia, nền văn hóa Maori bản địa, mật ong Manuka, những đàn cừu trắng bên thảm cỏ xanh, rượu vang, bộ phim chúa tể của những chiếc nhẫn,
quả kiwi và điệu nhảy Haka truyền thống của New Zealand. New Zealand còn nổi tiếng về phong cảnh đẹp thiên nhiên tuyệt mỹ, những dãy núi chập trùng cao chót vót, những hồ nước mênh mông xanh màu ngọc bích, cùng bạt ngàn những khu rừng nguyên sinh và thảo nguyên rộng lớn, các hồ băng, các hồ nước ngọt lớn, những bãi biển trải dài, những dãy núi hùng vĩ, các trang trại mênh mông xanh mướt, những suối nước khoáng nóng, những hồ núi lửa khói bốc nghi ngút và các loại hoa và cây độc đáo của vùng đất này. New Zealand là một đất nước nhỏ bé nhưng có trái tim rộng lớn. New Zealand là một đất nước có một lịch sử độc đáo, một nền văn hóa sôi động và có rất nhiều hoạt động lý thú, chủ yếu ở ngoài trời, trong khung cảnh thiên nhiên đẹp nổi tiếng. New Zealand có một nền kinh tế đa dạng và có GDP lớn với các nguồn thu được trải dài khắp quốc đảo rộng lớn. Đất nước này là một trong những nền kinh tế toàn cầu hóa nhất thế giới. Nông nghiệp là ngành xuất khẩu chính ở New Zealand. Chăn nuôi bò sữa là ngành xuất khẩu thu nhập lớn nhất của New Zealand, chiếm 21% kim ngạch xuất khẩu. Các mặt hàng xuất khẩu khác của New Zealand là trái cây, cá, rượu vang, máy móc, len. Ngành chế biến và sản xuất đang có tốc độ tăng trưởng nhanh chóng. Các ngành sản xuất quy mô lớn như sản xuất nhôm, chế biến thực phẩm, chế tạo kim loại, sản xuất gỗ và giấy. Ngành công nghiệp rượu vang của New Zealand đang lớn mạnh vươn xa. Các ngành du lịch và nông nghiệp phát triển mạnh, đóng góp vào sự tăng trưởng kinh tế của New Zealand. Môi trường kinh doanh của đất nước này là một trong những môi trường hiệu quả và cạnh tranh nhất thế giới. Thành phố thủ đô của New Zealand là Wellington. Mặc dù hầu hết mọi người đều quen thuộc hơn với Auckland, thành phố lớn nhất của New Zealand. Auckland là trung tâm kinh tế sôi động của New Zealand. Auckland được coi là một trong những thành phố đáng sống nhất thế giới và đứng thứ 3 trong cuộc khảo sát chất lượng cuộc sống năm 2019. Đây cũng là thiên đường của những người yêu thích ẩm thực. Với sự nhộn nhịp của những quán cà phê thời thượng, các nhà hàng ẩm thực với các món ăn địa phương, trong đó có nhiều nhà hàng đã từng đoạt giải thưởng. Nằm giữa hai bến cảng, hải sản tươi sống là đặc sản của Auckland, đồng thời khu vực này cũng có nhiều vườn nho và vườn ô liu. Có hơn 1,7 triệu dân đang sinh sống ở Auckland, chiếm hơn 1/3 dân số của New Zealand. Auckland là trung tâm quốc tế sôi động, có nhiều cơ hội việc làm, khí hậu tốt, môi trường thiên nhiên tươi đẹp với những bến cảng, bãi biển và công viên tuyệt mỹ. Wellington là thủ đô của New Zealand, nằm ở phía nam của đảo Bắc. Thủ đô Wellington chính là nơi hội tụ trụ sở chính phủ, trung tâm ngoại giao, trung tâm văn hóa nghệ thuật của New Zealand. Thành phố Wellington nằm giữa những ngọn đồi dốc và biển. Với sự đa dạng của các nguồn tài nguyên thiên nhiên, bạn có thể đi bộ, đạp xe leo núi hoặc chèo thuyền kayak bên bờ biển thơ mộng. Tại Wellington có nhiều khu phố đi bộ, bạn có thể thưởng thức và thư giãn trong những quán cà phê nổi tiếng hay trong các quán bia tươi của địa phương. New Zealand được biết tới là một đất nước xinh đẹp, nhưng ngoài phong cảnh tuyệt đẹp như tranh vẽ và an toàn nhất trên thế giới, New Zealand đang nổi lên là một trong những điểm đến du học hàng đầu của sinh viên quốc tế. Với nền giáo dục xuất sắc, bằng cấp được công nhận toàn thế giới và chất lượng cuộc sống cao, New Zealand đã trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn nhất đối với sinh viên quốc tế. Ngày càng có nhiều sinh viên nhận ra các cơ hội học tập đa dạng đang chờ đợi họ tại New Zealand. New Zealand có một hệ thống giáo dục tiên tiến với nhiều cơ sở vật chất hiện đại, môi trường học tập an toàn cùng với những ưu đãi đặc biệt của New Zealand đã thu hút hơn 50.000 sinh viên từ khắp các nơi trên thế giới đến học tập.
hệ thống giáo dục của New Zealand dựa trên hệ thống giáo dục của Anh Quốc. Chính phủ New Zealand luôn giám sát hệ thống giáo dục sát sao để đảm bảo chất lượng giáo dục. Sinh viên được hưởng lợi rất nhiều từ nền giáo dục định hướng thực tế và các tiêu chuẩn giảng dạy xuất sắc của New Zealand. New Zealand có hệ thống giáo dục chất lượng, được quản lý tập trung và hoàn thiện. Cả 8 trường đại học của New Zealand luôn được xếp hạng cao trong bảng xếp hạng thế giới theo QS và xếp hạng giáo dục đại học của Times. Và bằng cấp của các trường đại học của New Zealand đều được công nhận trên toàn cầu, mở ra cánh cửa cơ hội ở khắp mọi nơi trên thế giới cho sinh viên. Cơ quan quản lý bằng cấp của New Zealand NZQA cũng đảm bảo các tổ chức đăng ký tuyển sinh, sinh viên quốc tế đều tuân thủ các tiêu chuẩn về bằng cấp. Tới nay, 5 trường đại học của New Zealand đã có mặt trong bảng xếp hạng 400 trường đại học danh tiếng nhất thế giới do tạp chí Thai Higher Education bình chọn năm 2019 và 2020. Theo báo cáo của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế, New Zealand là một điểm đến học tập lý tưởng cho sinh viên quốc tế với những lý do chính sau đây. Được xếp thứ 4 về tỷ lệ sinh viên quốc tế ở bậc đại học, có tỷ lệ du học sinh cao nhất ở bậc sau đại học, được xếp thứ 3 về số lượng sinh viên quốc tế ở bậc tiến sĩ. Nền giáo dục của New Zealand dựa trên hệ thống giáo dục của Anh Quốc và được công nhận hàng đầu thế giới. Học phí và chi phí sinh hoạt phù hợp với mọi đối tượng sinh viên. Chi phí tại New Zealand thấp hơn so với nhiều nước khác, chỉ khoảng một nửa chi phí học tập tại Mỹ. Nhưng chất lượng giáo dục và điều kiện sống không hề thua kém. Để giúp sinh viên trang trải chi phí, có kinh nghiệm làm việc cũng như cơ hội hòa nhập cộng đồng và gặp gỡ những người mới, các sinh viên ghi danh khóa học có thời hạn 12 tháng hoặc lâu hơn tại New Zealand đều có thể làm việc bán thời gian tối đa 20 giờ mỗi tuần trong suốt học kỳ và toàn thời gian trong các kỳ nghỉ. Với đội ngũ giảng dạy chuyên nghiệp cùng với các trang bị tiên tiến, New Zealand đang trở thành một trong những quốc gia có hệ thống giáo dục hàng đầu thế giới và làm điểm đến du học lý tưởng cho sinh viên quốc tế. Và đây chính là câu trả lời cho câu hỏi tại sao trong những năm gần đây có rất nhiều du học sinh quốc tế cũng như du học sinh Việt Nam đã tới New Zealand để học tập. Trong chương trình hôm nay, ADC Du học xin giới thiệu trường đại học công nghệ Auckland, AUT, New Zealand. Đại học công nghệ Auckland, AUT chính thức trở thành trường đại học từ năm 2000 và đang là trường đại học lớn thứ 2 tại New Zealand và được đứng trong danh sách 300 trường đại học hàng đầu trên thế giới. AUT có môi trường đại học đẳng cấp thế giới, đáng tự hào là một trong những trường đại học hiện đại nhất thế giới, được xếp hạng là trường đại học hàng đầu thế giới của thiên niên kỷ và nằm trong top 40 các trường đại học dưới 50 tuổi trên toàn thế giới. AUT liên tục được xếp top đầu tại New Zealand về triển vọng quốc tế theo các tổ chức xếp hạng của thế giới. AUT có cơ sở vật chất hàng đầu thế giới và được công nhận với xếp hạng 5 sao về cơ sở vật chất và giảng dạy. Đội ngũ nhân viên hàng đầu thế giới, nhiều công trình nghiên cứu sáng tạo có tác động toàn cầu. Học tập tại AUT, sinh viên có cơ hội được tham gia nhiều môn học của nhà trường đã được xếp hạng trên thế giới. AUT có hơn 60 trung tâm và viện nghiên cứu cung cấp các chương trình nghiên cứu hàng đầu, từ nghiên cứu vũ trụ đến trí tuệ nhân tạo và nghề máy và sinh thái học đến hoạt động thể chất và dinh dưỡng. Nghiên cứu của AUT được đưa vào lớp học và các sinh viên có thể đóng góp và học hỏi từ những khám phá các công trình nghiên cứu này. Đại học Công nghệ AUT có sứ mệnh đào tạo ra những sinh viên tốt nghiệp xuất sắc. Trường đại học cung cấp những trải nghiệm học tập, đặc biệt chuẩn bị cho các sinh viên thành công ở bất cứ nơi nào trên thế giới. Nhờ vào phương pháp giảng dạy sáng tạo, danh tiếng xuất sắc và sự kết hợp giữa lý thuyết và thực hành, các sinh viên tốt nghiệp từ AUT được các nhà tuyển dụng tin tưởng
với 96% sinh viên tốt nghiệp có việc làm được trả lương trong vòng 9 tháng sau khi tốt nghiệp. Cùng tham gia hội thảo này, chúng ta có sự hiện diện của đại diện tuyển sinh từ trường đại học Công nghệ Auckland, AUT. Chúng tôi xin được hân hoan chào mừng và trân trọng giới thiệu cô Samantha Cruttenden. Ông Trung Đỗ và tôi là Tuấn Phạm từ ADC Du học sẽ đồng hành cùng quý vị và các bạn trong hội thảo ngày hôm nay. Trong hội thảo này, quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi phần trình bày của cô Samantha Cruttenden, Giám đốc khu vực châu Á-Thái Bình Dương và Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT New Zealand với các nội dung chính sau đây. Giới thiệu về Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT New Zealand, các chương trình đào tạo, điều kiện tuyển sinh, chi phí học tập, học bổng cho sinh viên quốc tế, tình hình Covid-19 tại New Zealand, vân vân. Phần cuối của chương trình sẽ là phần hỏi đáp. Quý vị có thể đặt các câu hỏi trong phần bình luận dưới video này. Chúng tôi sẽ cố gắng trả lời nhiều nhất trong phần cuối của chương trình. Bây giờ, chúng ta cùng theo dõi phần trình bày của cô Samantha, Giám đốc khu vực Đông Nam châu Á, đến từ Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT New Zealand. Ladies and gentlemen, we're delighted to introduce and welcome our speaker today, Ms. Samantha Cruttenden, Regional Manager of Southeast Asia from Auckland University of Technology, AUT, New Zealand. Ladies and gentlemen, please welcome Ms. Samantha Cruttenden. Hi, good afternoon, everyone. My name is Samantha, or Sam for short, and I will be talking to you today about Auckland University of Technology, which is also AUT for short. I'm the regional manager for Southeast Asia, so that's supporting students such as yourself to choose what they want to study, where they want to study, and the decision-making around that. I'm here today with my colleagues and representatives in Vietnam, ADC. So we'll talk to you probably for around an hour today. Firstly, about living in New Zealand and what you can expect from AUT, then about the kind of subject offerings that we have, and finally a bit about our life on campus here in New Zealand. There'll be opportunity to ask questions afterwards, so you're welcome to ask any questions that you have, and my colleagues at ADC will get back to you. Xin chào quý vị. Tôi là Samantha, có thể gọi ngắn là Sam. Hôm nay, tôi sẽ giới thiệu về Trường Đại học Công nghệ Auckland, gọi tắt là AUT. Tôi là quản lý tuyển sinh khu vực Đông Nam Á của trường, sẽ giúp các bạn ra quyết định chọn ngành nào, học ở đâu. Trong hội thảo hôm nay, tôi sẽ cùng trình bày với đại diện chính thức của trường tại Việt Nam, ADC Du học. Bài thuyết trình của tôi sẽ dài khoảng 1 giờ, giới thiệu về cuộc sống tại New Zealand, về môi trường học tập tại AUT, các chương trình đào tạo tại trường, và cuối cùng sẽ là đời sống sinh viên trong khu học xá và tại New Zealand. Phần hỏi đáp sẽ có phần cuối của hội thảo. Quý vị vui lòng đặt câu hỏi và các đồng nghiệp của tôi tại ADC Du học sẽ quay trở lại với quý vị vào phần sau của chương trình. Okay, so firstly, where are we based? So we're down here in New Zealand. We're based in Auckland, which is the largest city. It's one of 3 major cities in New Zealand, based on the North Island. You can see the other main cities. You've got Wellington, which is the capital, and Christchurch, which is the hub on the South Island. Auckland is around 12 hours flight from Singapore, from Bangkok, from KL. At certain times of the year, you can fly direct from Ho Chi Minh City. So 10-12 hours gives you time to have some dinner, watch the movies, take a nap before you arrive here in Auckland. Đầu tiên, trường AUT nằm tại thành phố lớn nhất của New Zealand là Auckland, một trong 3 thành phố chính của New Zealand. Trường nằm ở đảo Bắc của New Zealand. Quý vị có thể nhìn thấy các thành phố còn lại bao gồm thủ đô Wellington và thành phố Christchurch ở đảo Nam, thành phố Auckland cách Singapore, Bangkok của Thái Lan hoặc Kuala Lumpur của Malaysia khoảng 12 giờ bay. Tại một số thời điểm trong năm, quý vị có thể bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh.
10 đến 12 giờ bay đủ cho quý vị thưởng thức vài bữa ăn và vài bộ phim trước khi hạ cánh xuống Auckland. Okay, so I mentioned that Auckland is a big hub. Even though it's not the capital, it is New Zealand's biggest city. So the whole population of New Zealand is only about 5 million people, and 1.5 of those live in Auckland. So because it has so many people, it is the education hub, it is the commercial hub, it's the business hub of New Zealand. And you can see from the images that are on the screen there that we have a really good range of environments. You have the city centre with all of the shops, cafes, restaurants, and that's where our main campus is based. And then you can be out at the beach in 20 minutes or out in a regional park enjoying New Zealand's beautiful environment. Như tôi đã nhắc tới, AUT như là một thành phố trung chuyển lớn. Mặc dù không phải là thủ đô, nhưng đây lại là thành phố lớn nhất tại New Zealand. Tổng dân số của New Zealand khoảng 5 triệu người, trong đó 1,5 triệu người hiện đang sinh sống tại Auckland. Vì rất đông dân cư tại đây, nên Auckland trở thành trung tâm kinh tế, tài chính, giáo dục lớn của New Zealand. Auckland cũng là thành phố xếp thứ hạng cao trên thế giới về môi trường sống. Quý vị có thể thấy trung tâm thành phố với nhiều cửa hiệu mua sắm, quán cà phê, nhà hàng và cả khu học xá chính của AUT cũng đặt tại đây. Quý vị có thể có mặt tại bãi biển hoặc các công viên trong khu vực ngoại vi thành phố chỉ trong vòng 20 phút lái xe để tận hưởng môi trường thiên nhiên tuyệt vời của New Zealand. So we have 3 campuses across the city. We've got the North Shore campus, which has some of our specialist subjects, things like health, sports science are based over there. We have our main city campus, so that's where I'm based right now at the international office, and that most of our courses are run from the city campus. And then we've got the South Campus, which is about half an hour from the main city. And all of the campuses are connected by shuttle bus, so it's really easy to get between them. Trường có 3 khu học xá trong thành phố, bao gồm khu học xá ở bờ Bắc đảo, cung cấp các khóa học đặc biệt liên quan đến thể thao và sức khỏe. Học xá chính của trường hiện là nơi tôi đang làm việc tại phòng tuyển sinh quốc tế. Đây cũng là nơi đào tạo hầu hết các ngành học chính của trường. Học xá phía Nam cách trung tâm thành phố khoảng nửa giờ lái xe. Các khu học xá được kết nối bởi tuyến xe buýt của trường. Okay, so moving on to talk a little bit more about AUT. What makes students study at AUT, or why did they decide to come here? We're ranked in the top 1% of universities in the world. We are a young university, so we've been a university since the year 2000, which puts us in millennial category. And we're the top millennial university in Australasia. Because of that, and I'll talk a little bit more about this later on in the presentation, we have a real focus on employability and career outcome. So we have 5 out of 5 QS stars in employability, and we're also ranked number 1 in New Zealand for our international outlook. Tiếp theo sẽ là lý do tại sao sinh viên chọn AUT để học tập. AUT nằm trong top 1% các trường đại học trên toàn thế giới. AUT cũng là một đại học trẻ. Việc trở thành trường đại học từ năm 2000 đã xếp AUT vào nhóm các trường đại học của thiên niên kỷ và thuộc top đại học thiên niên kỷ Australasia. Chúng tôi cũng tập trung vào khả năng tìm được việc làm và phát triển sự nghiệp cho sinh viên. AUT được xếp hạng 5 sao về khả năng tìm được việc làm sau tốt nghiệp của QS Stars và trường cũng xếp hạng 1 tại New Zealand về triển vọng quốc tế. So one of the reasons we are so highly ranked for our internationalization is because of all the global partnerships we have. So we have over 150 different global partners across the world, and that's for academic links and also for business links, industry links as well. We also have a really high number of international staff and students at our university. So half of our academic staff are from overseas, and we have over 5,000 international students who come from over 140 different countries, which actually reflects the culture in Auckland and in New Zealand at large.
So actually in Auckland, 1 in 3 of the people were born overseas and now have made New Zealand their home. So I'm included in that. I was actually born in the UK and I've lived in New Zealand for the last 9 years or so. So that's pretty typical for people that live in New Zealand. Một trong những lý do mà AUT có thứ hạng cao về triển vọng quốc tế chính là mạng lưới các đối tác toàn cầu hiện có của trường. Hiện tại, trường có trên 150 đối tác trên toàn cầu trong cả lĩnh vực học thuật và kinh doanh. Trường cũng có số lượng lớn nhân viên và sinh viên quốc tế đang làm việc và học tập, một nửa số lượng giảng viên và nhân viên là tới từ bên ngoài New Zealand. Và chúng tôi hiện có hơn 5.000 sinh viên quốc tế tới từ 140 quốc gia trên toàn thế giới. Điều này cũng phản ánh văn hóa đa dạng tại Auckland cũng như tại New Zealand. Tại Auckland, cứ 3 người thì có 1 người được sinh ra bên ngoài New Zealand và hiện tại chọn New Zealand là ngôi nhà của họ. Tôi cũng là một trong số họ. Thực tế, tôi sinh ra tại Vương quốc Anh và đã sống 9 năm tại New Zealand. Điều này là điển hình phổ biến đối với người dân sống tại New Zealand. So I mentioned that we are a young university. We are also New Zealand's only university of technology. So the teaching philosophy at AUT tends to be quite practical, quite hands-on, giving students those kind of practical experiences, which is what we know that employers are looking for. So we really encourage our students to get involved with the latest technologies, to learn, to be curious. So our classes tend to be a little bit smaller and a little bit more interactive than you might find at other institutions. And we also try to give sort of hands-on work-related learning in a lot of our programs. So for example, in our undergraduate programs, 93% of our students will get an internship or work-related learning placement as a part of their program. Là một đại học trẻ, AUT cũng là trường đại học công nghệ duy nhất tại New Zealand. Do đó, triết lý giáo dục của chúng tôi tập trung vào thực hành, giúp cho học sinh có được các kinh nghiệm thực tế mà chúng tôi biết các nhà tuyển dụng thường tìm kiếm ở các ứng viên. Do đó, chúng tôi khuyến khích sinh viên tiếp cận với các công nghệ mới nhất để học tập và tìm tòi. Các khóa học của chúng tôi thường nhỏ hơn và có tính tương tác cao hơn so với các cơ sở giáo dục khác. Chúng tôi cũng cố gắng dạy nhiều kinh nghiệm thực tiễn liên quan đến công việc trong các khóa học của chúng tôi. Ví dụ, 93% sinh viên bậc cử nhân của chúng tôi được nhận vào thực tập hoặc thử việc như là một phần của các chương trình của chúng tôi. So this is our teaching philosophy is also supported by our exceptional facilities, which obviously you would expect at a university of technology. So we really encourage our students to get involved in that kind of hands-on learning. And you can see some of the facilities that we have on the campus here. So that's our motion capture studio, which is one of only a few in New Zealand. That's our TV editing suite. So in our communication program, so students can get involved in the pre and post production of television. There's 3D printing lab that you can see on the screen there. We also have New Zealand's top sports facilities. And these facilities are for use for students in a variety of different programs. So the programs are pretty flexible, and we encourage you to pick up a minor that might be outside of your area, so that you can get involved and get to use some of these other facilities that we have. Triết lý giáo dục được hỗ trợ bởi hệ thống cơ sở vật chất xuất sắc là đặc điểm dễ thấy của trường đại học công nghệ. Chúng tôi cũng thực sự khuyến khích các sinh viên tham gia vào các hoạt động thực tiễn trong quá trình học tập, và quý vị có thể thấy một số trong các hệ thống cơ sở vật chất hiện đại của trường. Studio chụp chuyển động của trường là một trong số ít các studio loại này tại New Zealand. Trường cũng có trường quay, các chương trình truyền hình thuộc ngành truyền thông, hỗ trợ sinh viên tham gia vào các hoạt động sản xuất các chương trình phát lại. Chúng tôi cũng có phòng lab in 3D và cơ sở vật chất hàng đầu cho các môn thể thao. Các cơ sở vật chất này phục vụ việc học tập của một loạt các chuyên ngành khác nhau. Do đó, các chuyên ngành của trường khá linh hoạt và chúng tôi khuyến khích sinh viên lựa chọn rộng ra bên ngoài chuyên ngành chính của mình. Từ đó, sinh viên có cơ hội sử dụng nhiều loại thiết bị, cơ sở vật chất khác nhau.
And so I'm just going to play you a quick video now that sort of encompasses everything that AUT is about and give you a little bit more idea about what the campus looks like. Tiếp theo đây, mời quý vị theo dõi một video giới thiệu để quý vị nắm được các đặc điểm của AUT và hình dung được khu học xá của trường trông như thế nào. Get ready. Be inspired. Be courageous. Be great. Explore the world and share your discoveries. Find your passion in surprising places. Think differently. Challenge perspectives. Create, innovate, respond, and then adapt. Connect and influence. Be curious. Be critical. Ask questions. Find new solutions. Make waves. And get ready for the world. So that gives you a pretty good sense of what AUT looks like and the kind of focus we have for our programs. So I'll move on now to talk a bit more about the study options that are available. So we have over 250 different programs that goes from pre-degree sort of certificates and diplomas through to bachelor's degrees, which AUT tend to be 3 to 4 years, onto the master's degrees, which are usually 1 to 2 years, and through onto PhD if anyone's interested in doing doctoral studies. So you can see the kind of study options that we have. I'm going to talk about them in general rather than program specific. So just bear in mind that we do have all of those range of different levels available. Qua video vừa rồi, quý vị có cảm nhận AUT trông như thế nào và những trọng tâm đào tạo của trường. Tiếp theo, tôi xin trình bày về các chuyên ngành đào tạo của trường. Hiện tại, trường có hơn 250 chương trình đào tạo, bao gồm các chương trình dự bị, chương trình cấp chứng chỉ, chương trình cấp bằng diploma, các chương trình đào tạo cử nhân 3 hoặc 4 năm, tới các chương trình thạc sĩ 1 hoặc 2 năm, và các chương trình nghiên cứu tiến sĩ. Trong chương trình ngày hôm nay, tôi sẽ giới thiệu tổng quan các chuyên ngành đào tạo thay vì đi vào chi tiết của từng chương trình. Quý vị chỉ cần nhớ được thứ hạng cho tất cả các bậc học khác nhau. All right, so just before I get into talking about the areas, I'd just like to highlight a few of our subject areas that we're well recognized for, particularly in sport and for hospitality and leisure management, so things like tourism, but we'll talk a little bit more about that as we go through. Trước khi tôi giới thiệu cụ thể từng ngành học, tôi muốn nhấn mạnh một số ngành học thế mạnh của trường. Các chuyên ngành thế mạnh này bao gồm khoa học về thể thao, quản trị khách sạn và du lịch, quản lý giải trí. Tôi sẽ trình bày cụ thể khi chúng ta đi qua từng chuyên ngành đào tạo. All right, so these subjects are spread across our 4 different faculties, and I'll start with our Faculty of Design and Creative Technologies. So we have Engineering Technology and Engineering. So engineering is the 4-year bachelor's degree that students would normally study to become an engineer. If you're more interested in technology, so you're kind of interested in engineering but more about the technological side of it, then we would recommend the engineering technology. Again, it's available at bachelor's degree, and that is a 3-year program. You can see the different major options that we have under each program there, and of course bear in mind this is also available at master's and PhD level, as with all of the subjects that I will talk about. So these are internationally recognized qualifications. They're in line with the Washington Accord, and they are accredited by the engineering body in New Zealand. Các chuyên ngành học của chúng tôi được chia thành 4 khoa khác nhau. Tôi xin được bắt đầu với khoa công nghệ thiết kế và sáng tạo. Chúng tôi có các chuyên ngành công nghệ kỹ thuật và các chuyên ngành kỹ thuật. Các chuyên ngành kỹ thuật bao gồm bậc cử nhân 4 năm, giúp sinh viên trở thành kỹ sư sau khi tốt nghiệp. Nếu bạn thích thú với các công nghệ được áp dụng trong lĩnh vực kỹ thuật, thì bạn có thể chọn các chuyên ngành công nghệ kỹ thuật với bậc cử nhân 3 năm để theo học. Quý vị có thể thấy được các chuyên ngành khác nhau thuộc 2 nhóm ngành này,
và chúng tôi cũng cung cấp khóa học ở bậc thạc sĩ và tiến sĩ cho các chuyên ngành này. Bằng cấp của các chương trình này đều được công nhận trên toàn thế giới, tuân theo Hiệp định Washington và được cơ quan kỹ thuật của New Zealand công nhận. So actually we have a new school building which is housing our School of Computer Engineering and Mathematical Sciences, and it really shows you the kind of hands-on approach that we're taking to engineering. So I will show you a quick video now that highlights that. Chúng tôi mới có tòa nhà mới dành cho khoa học kỹ thuật máy tính và tính toán, nơi thể hiện rõ các tiếp cận thực tiễn trong lĩnh vực kỹ thuật. Xin mời quý vị xem tiếp video sau đây. AUT's new Engineering, Computer and Mathematical Sciences building has been designed and constructed to reflect the evolution of teaching and learning in tertiary education. Learning is no longer restricted to classrooms. It is just as likely to happen in a virtual space as a physical one. Students want more collaborative experiences, and this state-of-the-art building offers flexibility, adaptability, and minimises sole use spaces. The building is itself an educational tool. Lessons are brought to life by showcasing how theory from the classroom has been included in the building design. Surfaces and ceilings have been left exposed, and plant rooms have glazed walls so students can see the inner workings of the building. The building management system has been made available for students and staff to test and collect data from. Structure testing labs and a seismic shake table have been installed and will help with AUT's world-class research in these areas. The co-location of engineering, computer and mathematical sciences allows the school to foster unique synergies and encourage innovative ideas and research. The building brings together these disciplines in top-tier programs, a first for a New Zealand university. So I think that gives you a pretty good idea of the kind of education that AUT is offering, and also it gives you a good look at the kind of spaces that we are teaching in as well. Tôi hy vọng các quý vị có được ý tưởng về các chương trình đào tạo tại AUT, cũng như có được cái nhìn toàn cảnh về cơ sở vật chất của trường. So also taught in that nice fancy building is our School of Architecture and Future Environments. So this was a new program that we started offering in 2020. So if you are interested in becoming an architect and you want to register in New Zealand, you would do the 3-year Bachelor of Architecture and Future Environments, followed by the 2-year Master of Architecture Professional. Again, a hands-on program. You'll be taught in a lot of studios and a lot of hands-on experience in workshops. And a lot of our academic staff are industry accredited and have spent years in industry before then coming back to teach our students. Tòa nhà tuyệt đẹp này cũng là nơi đào tạo chuyên ngành kiến trúc và môi trường tương lai. Đây là chuyên ngành mới được đào tạo từ năm 2020. Nếu bạn muốn trở thành kiến trúc sư và có giấy phép hành nghề tại New Zealand, bạn cần hoàn thành chương trình cử nhân kiến trúc và môi trường tương lai trong 3 năm và chương trình thạc sĩ kiến trúc sư chuyên nghiệp trong vòng 2 năm. Sinh viên sẽ có nhiều hoạt động thực tiễn trong các studio, các xưởng làm việc. Nhiều giảng viên là các chuyên gia đầu ngành hoạt động nhiều năm trong nghề và quay về giảng dạy tại trường. And lastly, in that nice building, we have Computer and Information Sciences. So this is an area that we are experiencing a lot of growth in. I know it's a very important area for Vietnam. So this is, the bachelor's is 3 years. We have quite a lot of Vietnamese students in this program. Those are the majors that you can study under the program there. It is, again, a pretty practical program, so you'll be having a lot of access to specialist software and you'll be taught by people who are very proficient in this
area. This is accredited by the Seoul Accord, so it is internationally recognized whether you wanted to go on to work in New Zealand, you wanted to take it back to Vietnam, or if you wanted to go anywhere else, it will be internationally recognized. In the third year, you will complete a research, kind of practical research project that is usually done in conjunction with one of our industry partners. Và cuối cùng, tòa nhà này cũng là nơi đào tạo của khoa khoa học máy tính và công nghệ thông tin. Đây cũng là lĩnh vực mà chúng tôi nhận thấy hiện phát triển trong nhiều lĩnh vực tại Việt Nam. Bậc cử nhân các chương trình này được đào tạo trong 3 năm và chúng tôi có khá nhiều sinh viên Việt Nam đang theo học. Trên màn hình quý vị có thể thấy các chuyên ngành có thể lựa chọn để học tập. Các chương trình này cũng mang tính thực tiễn cao. Do đó, sinh viên sẽ được các chuyên gia trong ngành giảng dạy và sử dụng các phần mềm chuyên nghiệp. Bằng cấp các chuyên ngành này được công nhận quốc tế bởi Hiệp định Seoul. Do đó, sinh viên tốt nghiệp có thể làm việc tại New Zealand hay quay trở về Việt Nam làm việc. Tại năm thứ 3 của chương trình này, sinh viên sẽ phải hoàn thành một dự án nghiên cứu với một trong số các đối tác của trường trong lĩnh vực này. Okay, so moving on to visual arts and design. This is one of the highly ranked subject areas at AUT. We are internationally recognized for our design and visual arts department. We're currently ranked in the top 150 in the world. So this is New Zealand's leading university in this area. Again, in terms of popular programs, we're getting a lot of students interested in the design programs. Those are the majors that we offer there. It's studio-based, both for design and for visual arts. So you'll be doing a lot of studio work, even in your very first semester. We do expect students to come in with a lot of creative ideas. So entry to these programs does require you to submit a portfolio. And I'm happy to provide more information on that if anyone is interested. But yeah, hands-on programs, studio-led, and those are the different areas that we have expertise in. Tiếp theo, tôi xin giới thiệu các chương trình thuộc khoa thiết kế và mỹ thuật của AUT. Đây là chuyên ngành có thứ hạng cao tại AUT. Bằng diploma về thiết kế và mỹ thuật được công nhận trên toàn thế giới và hiện đứng trong top 150 của thế giới. AUT cũng là đại học dẫn đầu tại New Zealand về chuyên ngành này. Trên màn hình là các chương trình phổ biến, nhiều sinh viên lựa chọn theo học trong lĩnh vực thiết kế. Các chuyên ngành này đào tạo trong các xưởng thiết kế cho cả các chuyên ngành về thiết kế và mỹ thuật. Do đó, bạn sẽ phải làm việc rất nhiều trong các xưởng thiết kế ngay từ học kỳ đầu tiên. Chúng tôi khuyến khích sinh viên tới học với thật nhiều ý tưởng sáng tạo. Do đó, yêu cầu đầu vào của chương trình đòi hỏi sinh viên phải nộp portfolio. Tôi sẽ cung cấp thêm thông tin chi tiết cho các bạn hứng thú với chương trình này. Các chương trình của chúng tôi đều mang tính thực tiễn, bao gồm thực hành trong các xưởng thiết kế và được giảng dạy bởi các chuyên gia trong ngành. So my project was looking at pollutants. Within the home environment, there's like formaldehyde, benzene, and ammonia, and all these pollutants are in the air. So root ball isn't just another piece of homework that sits within the home environment. It also looks at kind of the role that it plays within a person's life. NASA tested if plants and soils could remove these air pollutants, and it proved to be successful. I just want to make sure that the products that I am producing actually have a good impact on the earth. So that gives you a good idea of the kind of projects that our design students are working on. So she was a Bachelor of Design student in industrial design, and we really encourage our students to think about their design in a global context to make sure that what we're doing is sustainable and it's developing for the future. Video vừa rồi cho quý vị ý tưởng về những gì các sinh viên chuyên ngành thiết kế và mỹ thuật của chúng tôi đang thực hiện. Cô ấy là sinh viên bậc cử nhân chuyên ngành thiết kế công nghiệp. Chúng tôi luôn khuyến khích sinh viên đặt thiết kế của mình trong ngữ cảnh cuộc sống toàn cầu để đảm bảo tính bền vững và phát triển trong tương lai. Okay, and moving on to communication studies. Again, this is one of AUT's really strong programs that we are
recognised in New Zealand and internationally for. So Bachelor of Communication Studies is 3 years long, and those are the majors that we have there. So really popular is things like screen production, and we saw some of the facilities that we have in that area on the facility slide that I spoke about 10 minutes ago. And we're also one of the only universities in New Zealand to offer journalism. So we have a lot of cutting edge facilities to support these programs. The radio and audio media is supported by, we have our own radio station, which is broadcast to the wider Auckland area. And another key strength of ours is advertising and brand creativity. Tiếp theo là các ngành truyền thông. Đây là chuyên ngành thế mạnh của trường tại New Zealand cũng như trên thế giới. Bậc cử nhân chuyên ngành truyền thông được đào tạo trong 3 năm và các chương trình được liệt kê trên màn hình. Các chương trình được theo học nhiều bao gồm sản xuất phim, và chúng ta đã được nhìn thấy cơ sở vật chất phục vụ cho chuyên ngành này khoảng 10 phút trước đây. AUT cũng là trường duy nhất tại New Zealand đào tạo chuyên ngành báo chí. Chúng tôi có những công nghệ hiện đại nhất để phục vụ việc đào tạo các chuyên ngành này. Chúng tôi cũng có một đài phát thanh phủ sóng toàn thành phố Auckland để phục vụ cho các chuyên ngành đào tạo về truyền thanh và truyền thông qua âm thanh. Và một chuyên ngành thịnh hành hiện nay là quảng cáo và sáng tạo thương hiệu. Okay, and lastly at this faculty is creative technology. So again, this is a pretty new program. It's designed for students who have quite a creative outlook, but it doesn't necessarily need to be that sort of fine art kind of thing that most people associate with creativity. Your creative ideas could be in business, they could be in computer science, they could be in design, but the program really gives you those entrepreneurial skills to be able to innovate and bring your creative ideas to life. So we do expect you to come in with creative ideas, be open to using new types of software, of media, to bring your ideas to life. And through this program, you will gain the entrepreneurial skills that you would need to be able to market your ideas, essentially. So for this program, it is not structured very much by the university. It's really for students who have strong ideas of their own and are able to do a lot of self-motivation. Of course, we will strongly support you with all of the technology and advice that you need, but just to be aware, you do need to have quite strong ideas on what you would like to get out of that program. Và chuyên ngành cuối cùng của khoa truyền thông chính là công nghệ sáng tạo. Đây cũng là một chương trình hoàn toàn mới. Nó được thiết kế cho các sinh viên có quan điểm sáng tạo, không nhất thiết là những người có liên quan đến sáng tác mỹ thuật. Ý tưởng sáng tạo của bạn có thể là trong lĩnh vực kinh doanh hay khoa học máy tính, cũng có thể trong lĩnh vực thiết kế. Chương trình này thực sự trang bị cho các bạn các kỹ năng về kinh doanh, giúp bạn có thể đổi mới và đưa các ý tưởng sáng tạo vào cuộc sống. Chúng tôi khuyến khích các bạn đến với những ý tưởng mới, thoải mái sử dụng các phần mềm kiểu mới, các phương tiện truyền thông mới để đưa ý tưởng của bạn vào cuộc sống. Thông qua chương trình này, các bạn cũng sẽ được trang bị các kỹ năng về tiếp thị ý tưởng sáng tạo của bạn. Trường không quy định cấu trúc cụ thể cho chương trình này. Nó thực sự dành cho những sinh viên có ý tưởng vững chắc về bản thân và có khả năng tự tạo ra các động lực cho bản thân. Chúng tôi sẽ hỗ trợ các bạn với tất cả các công nghệ và cho bạn lời khuyên, miễn là bạn hiểu rõ sản phẩm bạn muốn đạt được khi hoàn thành chương trình này. Okay, so moving on to our next faculty, which is Business, Economics and Law. First subject is business. So this is a 3-year bachelor's degree at undergraduate level. The majors, again, you can see on the screen there. We have the most flexible Bachelor of Business in New Zealand. So we normally encourage our students to take one of those majors that you can see there, and then 2 different minors. The minors can be in areas of business, or they can be totally different. So you can do a major in, say, economics, and then you could do a minor in sports marketing and in supply chain management or something like that. So we really encourage students to be flexible and to do a wide variety of different subject areas. In the 3rd year, you would be doing a work placement. So that's kind of an internship in your last semester. It's normally about 9 weeks long, where you'll be working
kind of as a consultant for industry. At postgraduate level, we have the Masters in Business for those who are looking to research a little more in a subject area they already have a major in. And we also have a range of postgraduate professional masters. So those are designed for students who do not necessarily have a background in business. So you may have done a degree in science or in engineering, and then you want to come and do a business postgraduate qualification to either to jumpstart your career or give your career a kind of business edge. There's 7 different programs available in that suite, things like marketing, global business, business administration, and there's a lot more information about that on our website. Tiếp theo của trường là khoa kinh doanh, kinh tế và luật. Các khóa học trên màn hình thuộc khối ngành kinh doanh được đào tạo theo bậc cử nhân 3 năm. Chúng tôi cung cấp các chương trình linh hoạt nhất trong lĩnh vực kinh doanh tại New Zealand. Do đó, chúng tôi thường khuyến khích sinh viên lựa chọn một chuyên ngành chính được liệt kê trên màn hình và 2 chuyên ngành phụ. Chuyên ngành phụ có thể là một chuyên ngành cùng lĩnh vực kinh doanh hoặc lĩnh vực khác. Ví dụ, bạn có thể lựa chọn chuyên ngành chính là kinh tế và chọn 2 chuyên ngành phụ là tiếp thị thể thao và quản lý chuỗi cung ứng hoặc các ngành có liên quan. Chúng tôi thực sự khuyến khích sinh viên cần linh hoạt và theo học một loạt các chuyên ngành khác nhau. Vào năm thứ 3, sinh viên sẽ được đi thực tập và học kỳ cuối kéo dài khoảng 9 tuần tại các vị trí tư vấn kinh doanh. Ở bậc đào tạo sau đại học, chúng tôi có đào tạo thạc sĩ quản trị kinh doanh dành cho các sinh viên muốn nghiên cứu sâu hơn lĩnh vực đã học tại bậc cử nhân. Chúng tôi cũng cung cấp một loạt các chương trình sau đại học lấy bằng thạc sĩ chuyên nghiệp được thiết kế dành cho các sinh viên không nhất thiết có bằng cấp trong lĩnh vực kinh doanh. Bạn có thể tốt nghiệp cử nhân khoa học hoặc kỹ thuật và bạn muốn theo học khóa học sau đại học để lấy bằng cấp về kinh doanh để nâng tầm sự nghiệp của bạn hoặc trang bị cho sự nghiệp của bạn các kiến thức về kinh doanh. 7 chuyên ngành thuộc khối ngành kinh tế bao gồm kế toán, quản trị kinh doanh quốc tế và nhiều thông tin khác được đăng trên website của trường. Okay, so law is a 4-year undergraduate qualification. There's no direct entry into law. So firstly, you do need to enroll into another degree, and then it's a competitive entry from the second year onwards. And we also have the Master of Law, which is a research-based master's degree. Tiếp theo là chuyên ngành luật với bậc cử nhân được đào tạo trong 4 năm. Sinh viên không thể vào học trực tiếp chuyên ngành luật. Bạn cần đăng ký vào học bậc cử nhân một chuyên ngành khác. Quá trình xét đơn dựa trên sự cạnh tranh của các ứng viên năm 2 đại học trở đi. Chúng tôi cũng đào tạo thạc sĩ luật. Đây là chương trình thạc sĩ dựa trên làm đồ án nghiên cứu. Okay, so moving on to our next faculty. This is our Faculty of Culture and Society. And firstly, we'll talk about the International Hospitality Management Programs. This is a real key strength of AUTs. So we're ranked in the top 100 in the world in this subject area, and we're the highest ranked in New Zealand. So we have a really strong hospitality and tourism department. Our programs are really linked in with industry so that students can go and do their work placements in good companies in New Zealand in the industry, and also so that the people that work in industry can work with our academic staff to develop the curriculum to make sure that it's future focused, that it's relevant, that it's up to date. So of course, with the COVID-19 pandemic, this industry has had a little bit of a problem all over the world. But it's a really good time to actually be enrolling into these kind of programs, because you'll be doing your degree. If you're doing undergraduate degree, that'll be 3 years. And by the time you're finishing, you'll have learned a lot of skills that focus on how we can bring hospitality and tourism out of a pandemic and how we can sort of rejuvenate the industry. So those are our 3 different subject majors that you can see there. Each has a slightly different focus. And then we have the specialist minors in cruise ship management and in restaurant management. So as I say,
even though we know that the industry isn't doing that well at the moment, it's a really key time to be getting involved so that you can be part of leading the recovery of these industries in New Zealand. So that's hospitality, and that also goes for the tourism management as well. Tiếp theo là khoa văn hóa và xã hội. Tôi xin được giới thiệu chương trình quản trị khách sạn nhà hàng quốc tế. Đây là chương trình thế mạnh của AUT và chúng tôi nằm trong top 100 trên thế giới về đào tạo chuyên ngành này. Và chúng tôi cũng đứng thứ hạng cao tại New Zealand cho chuyên ngành này. Chúng tôi có phòng đào tạo quản trị khách sạn và du lịch rất mạnh. Chương trình của chúng tôi thực sự kết nối với ngành công nghiệp này và sinh viên có cơ hội thực tập tại các công ty tốt tại New Zealand. Các chuyên gia trong lĩnh vực cũng hợp tác với các giảng viên của chúng tôi để xây dựng nên giáo trình đảm bảo cập nhật các kiến thức mới nhất và đáp ứng được các yêu cầu của tương lai. Tất nhiên, với dịch Covid-19 thì ngành quản trị khách sạn và du lịch cũng gặp chút vấn đề trên toàn thế giới. Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm tốt để sinh viên bắt đầu nhập học chương trình này. Nếu bạn sẽ học chương trình ở bậc cử nhân trong 3 năm và tại thời điểm bạn tốt nghiệp, bạn đã học được rất nhiều kỹ năng, tập trung vào việc làm thế nào để đưa ngành quản trị khách sạn và du lịch ra khỏi đại dịch và làm thế nào để thâm nhập vào lĩnh vực này. Chúng tôi cung cấp 3 ngành chính trên màn hình nhắm tới các đối tượng khác nhau và 2 chuyên ngành phụ là quản lý du thuyền và quản lý nhà hàng. Mặc dù đây không phải là thời điểm tốt của lĩnh vực này, nhưng sinh viên nên bắt đầu theo học ngay để trở thành những thành viên đầu tiên tham gia vào sự hồi phục của lĩnh vực này tại New Zealand. Điều này đúng cho ngành quản trị nhà khách sạn và cũng đúng cho cả ngành quản trị du lịch. Okay, so education, again, a growing area of interest for international students. New Zealand needs teachers. It particularly needs secondary school teachers. So we offer both undergraduate and postgraduate education programs. So if you're interested in becoming an early childhood teacher or a primary school teacher, you would go directly into the Bachelor of Education in those subject areas. And if you are interested in becoming a secondary school teacher, firstly, you do a degree in the subject area you'd like to teach. So for example, if you want to be a maths teacher, you need to do a degree firstly in maths, and then you come and do the graduate diploma in secondary teaching. So that just takes 1 year. So it's 4 years all up to become a secondary school teacher. Tiếp theo là khối ngành giáo dục. Đây là khối ngành được nhiều sinh viên quốc tế quan tâm. New Zealand hiện thiếu rất nhiều giáo viên, đặc biệt là giáo viên trung học. Chúng tôi cung cấp các chương trình ở bậc đại học và sau đại học. Nếu bạn muốn trở thành giáo viên mầm non hoặc giáo viên tiểu học, bạn có thể vào học trực tiếp cử nhân giáo dục của chuyên ngành tương ứng. Nếu bạn muốn trở thành giáo viên bậc trung học, trước tiên bạn phải hoàn thành bậc cử nhân của môn học bạn muốn giảng dạy. Ví dụ, nếu bạn muốn trở thành giáo viên dạy toán, trước tiên bạn cần hoàn thành chương trình cử nhân toán. Sau đó bạn theo học bằng diploma về giảng dạy trung học kéo dài 1 năm. Như vậy bạn sẽ mất 4 năm để hoàn thành quá trình học của mình. Okay, and our arts degrees. So this is a really wide range of subject areas available under arts. So things like social sciences, you can do economics, you can do international studies, you can do language studies. It's really, really flexible, which means that the career outcomes from this degree are really, really flexible as well. And you can see all the different subjects that we have on the screen there. And there's some really specialized postgraduate studies in this department as well. Things like Master of Human Rights and Master of Language and Culture. Tiếp theo là khối ngành xã hội. Khối ngành này bao gồm rất nhiều ngành học. Bạn có thể chọn theo học chuyên ngành về khoa học xã hội, kinh tế, nghiên cứu quốc tế, nghiên cứu ngôn ngữ. Các lựa chọn rất linh hoạt. Điều này có nghĩa là cơ hội nghề nghiệp sau tốt nghiệp cũng rất linh hoạt. Quý vị có thể thấy hàng loạt các chuyên ngành học trên màn hình. Trường cũng đào tạo bậc sau đại học cho một số chuyên ngành, ví dụ như chương trình thạc sĩ về quyền con người và chương trình thạc sĩ ngôn ngữ và văn hóa. Okay, so moving on to science.
Again, this is a really, really flexible area. Bachelor of Science is 3 years, and those are the different major options that you can see on the screen there. So again, these are pretty practical programs. There's a lot of hands-on experience. For example, marine biology, you would get to go out on the AUT boat so that you can do a lot of the different research actually on the sea, as it were. Food science, again, pretty hands-on. You'll be going to labs to get that kind of hands-on experience. Tiếp theo là khối hành ngành khoa học. Lựa chọn ngành học cũng rất đa dạng. Các chuyên ngành này cũng có tính thực hành rất cao, cung cấp nhiều kinh nghiệm thực tiễn. Ví dụ chuyên ngành sinh học biển, sinh viên có thể lên tàu của trường AUT để làm rất nhiều nghiên cứu khác nhau trên biển. Sinh viên có được các kinh nghiệm thực tiễn thông qua các hoạt động trong các phòng lab. Something that is we're getting quite a lot of interest in, as it's very topical, is our Bachelor of Medical Laboratory Science. So that's a 4 years bachelor's degree, which gives students a lot of experience and learning in the area of medical analysis. So learning how to diagnose disease, how to perform all of those tests in a laboratory. AUT actually has its own laboratory as a part of its campus, which is actually been fundamental in doing the COVID research in New Zealand. Một chuyên ngành thú vị đang thịnh hành hiện nay mà trường cũng tập trung rất nhiều là chuyên ngành khoa học thí nghiệm y khoa. Chương trình học ở bậc cử nhân kéo dài 4 năm. Chương trình này trang bị cho sinh viên rất nhiều kiến thức và kinh nghiệm về phân tích y khoa, ví dụ như học chẩn đoán dịch bệnh, học cách thực hiện các xét nghiệm trong phòng lab. AUT có phòng thí nghiệm y khoa trong khu vực học xá. Đây cũng là nơi xét nghiệm COVID cơ bản ở New Zealand. Okay, and sport and recreation. This is another key strength of AUTs. We are the leading New Zealand university for this, and we have amazing facilities based on our North Shore campus. You probably know that sport is pretty popular in New Zealand. You may have heard of the All Blacks. So this is quite a key industry for New Zealand, actually. It's $1 million industry, and it's an industry that is growing in career opportunities as well. The majors that you can see on the screen there is what we offer, and there's new programs in the postgraduate space in sport, health and exercise science too. Tiếp theo là khối ngành thể thao và giải trí. Đây cũng là khối ngành thế mạnh của AUT. AUT hiện là trường đại học dẫn đầu New Zealand về khối ngành này, và trường có cơ sở vật chất tuyệt vời đặt tại học xá bờ Bắc. Thể thao là lĩnh vực rất phát triển và là ngành công nghiệp triệu đô tại New Zealand và mở ra rất nhiều cơ hội làm việc cho các sinh viên học chuyên ngành này. Quý vị có thể thấy danh sách các chuyên ngành thuộc khối ngành này được liệt kê trên màn hình. Chương trình mới nhất thuộc khối ngành này là chương trình sau đại học chuyên ngành khóa học về thể dục thể thao. And I'm going to show you a quick video now which gives you an idea of the kind of jobs that our graduates go into. Tiếp theo đây mời quý vị xem một video ngắn giới thiệu các cơ hội nghề nghiệp cho sinh viên tốt nghiệp từ chuyên ngành này. I'm the performance analyst for North Harbour Rugby Unit. I make sure that our players and coaches can review certain areas of the game efficiently straight after. I also look after the GPS data. We track players, I work alongside the physio and the trainer. AUT were brilliant at supporting the passion and what I wanted to do. They knew that I had goals to get into the sports industry. They allowed me to be flexible and helped me get to where I am now. Cool. Okay, so moving on to health sciences, again, a pretty topical subject area, a lot of interest in this recently. So we are New Zealand's leading health science provider. We have the largest array of courses. I mentioned that most of them are based on our North Shore campus, where the students have access to a lot of different clinics and labs and specialist facilities. So they're split into clinical and non-clinical programs. Clinical programs are those that mostly lead to registrations in New Zealand with a health council. For example, Bachelor of Nursing is a 3-year program, and then you can register as a nurse with the New Zealand Nursing Council when you complete your program. A lot of the clinical programs are
on, they have a lot of industry experience as a part of them to get that accreditation and meet the requirement. So again, using nursing as an example, in those 3 years, you will do 1,200 hours of work experience. So that's the clinical programs. Non-clinical is if you're interested in the health industry, but you're not necessarily interested in practicing like medicine or midwifery or counseling, but you would like to work in that industry, then you might want to do something like health management or public health and environmental health. So that allows you to work in the industry in more of, I guess, in a management or policy developing or developing the awareness of community health rather than actually practicing a profession. Tiếp theo là khối ngành khoa học sức khỏe. Đây cũng là khối ngành được ưa thích hiện nay. AUT hiện là trường hàng đầu tại New Zealand đào tạo khối ngành này và cũng là trường đào tạo nhiều chương trình nhất trong lĩnh vực khoa học sức khỏe. Hầu hết các chuyên ngành được đào tạo tại khu bờ Bắc đảo, nơi sinh viên có thể tiếp cận rất nhiều phòng khám, phòng thí nghiệm và các cơ sở chuyên biệt. Các chương trình học bao gồm nhóm ngành lâm sàng và phi lâm sàng. Nhóm ngành lâm sàng đa số giúp sinh viên tốt nghiệp làm việc trong lĩnh vực cần giấy phép hành nghề, khám chữa bệnh tại New Zealand. Ví dụ, chương trình điều dưỡng ở bậc cử nhân kéo dài 3 năm sẽ giúp bạn có được giấy phép hành nghề điều dưỡng, được công nhận bởi Ủy ban Điều dưỡng New Zealand sau khi hoàn tất chương trình học. Hầu hết các chương trình thuộc nhóm lâm sàng đều có tính thực tiễn rất cao, trang bị cho sinh viên nhiều kinh nghiệm thực tế trong lĩnh vực y khoa, giúp sinh viên đáp ứng được yêu cầu của giấy phép hành nghề sau khi tốt nghiệp. Ví dụ, chương trình cử nhân điều dưỡng sẽ cung cấp 1.200 giờ kinh nghiệm làm việc thực tế. Đó là các chương trình thuộc nhóm lâm sàng. Nhóm phi lâm sàng dành cho các sinh viên muốn làm việc trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe, nhưng không muốn tham gia vào các hoạt động y khoa hay tư vấn sản phụ. Bạn có thể quan tâm đến các công việc quản lý y tế công hay sức khỏe môi trường. Những chuyên ngành này cho phép bạn làm việc trong lĩnh vực quản lý y tế, xây dựng chính sách y tế công, thay vì tham gia vào các hoạt động khám chữa bệnh. Okay, so that finishes off the information about our programs. So now I'll just give you a little bit more of a run through about the kind of campus life and opportunities that are available at AUT. So I mentioned earlier that we have the 5 out of 5 stars for employability. One of the reasons for that is all of the practical experience that our students do get as a part of their program, but they're also supported by our careers and employability lab. So that's a drop-in service that you can go and ask for any help. You can use that while you're a student and for up to 3 years after you graduate. They can give you interview advice, they can give you CV writing advice, they can make sure that you are looking in the right place for jobs. And we actually have our own kind of careers service available, which acts as kind of like a recruitment service. So it's connecting our industry partners with our students when they're looking for interns or when they're looking for graduates to fill in their entry-level positions. So that's the only university I've ever heard of that runs that kind of service of sort of matching and putting, connecting our graduates with our industry. Như vậy, tôi đã hoàn tất phần giới thiệu chương trình đào tạo tại AUT. Tiếp theo, tôi xin được giới thiệu về cuộc sống tại học xá và các cơ hội có tại AUT. Như tôi đã trình bày ở trên, AUT được đánh giá 5 sao về khả năng tìm được việc làm sau khi tốt nghiệp. Điều góp phần tạo nên danh tiếng này đó là nhờ kinh nghiệm thực tế mà các sinh viên thu được trong suốt khóa học. Sinh viên cũng được hỗ trợ của các trung tâm hướng nghiệp và tuyển dụng của trường. Sinh viên có thể tới xin trợ giúp bất kỳ lúc nào trong vòng 3 năm học cho tới khi tốt nghiệp. Nhân viên tại các trung tâm này sẽ tư vấn cho sinh viên cách trả lời phỏng vấn, cách chuẩn bị hồ sơ xin việc, đảm bảo rằng sinh viên đang tới đúng chỗ để tìm việc. Trung tâm hướng nghiệp của trường cung cấp dịch vụ tuyển dụng, đóng vai trò kết nối các đối tác và sinh viên của trường khi sinh viên muốn thực tập, hay nhà tuyển dụng muốn tìm các sinh viên tốt nghiệp cho các vị trí công việc ở mức lương khởi điểm. Đây là trường đại học duy nhất mà tôi biết cung cấp dịch vụ kết nối sinh viên tốt nghiệp với các nhà tuyển dụng.
So one of the reasons that we are so strong in employability is because of our connections with industry. So this is what AUT is renowned for in New Zealand. We have over 5,000 different industry partners, and some of the more famous ones you can see on the screen there. Khả năng được nhận vào làm việc của sinh viên AUT tạo nên danh tiếng của trường tại New Zealand. Điều này là do AUT có quan hệ mật thiết với hơn 5.000 đối tác trong các ngành nghề kinh tế khác nhau. Quý vị có thể thấy một số đối tác nổi tiếng nhất trên màn hình. So I've spoken quite a lot about the practical side of AUT and our industry connection, but this is of course underpinned by strong research. We have over 60 different research institutes across our faculties, and we're actually ranked number 1 in New Zealand for our global research impact. Tôi đã nói rất nhiều tới mặt thực tiễn trong các khóa học tại AUT cũng như mối liên hệ với thị trường lao động. Tuy nhiên, các hoạt động nghiên cứu mới là nền móng cho các chương trình đào tạo tại trường. Trường hiện có 60 viện nghiên cứu khác nhau nằm trong tất cả các khoa của trường. AUT cũng đứng thứ nhất tại New Zealand và các nghiên cứu có ảnh hưởng toàn cầu. So because of this, we can sponsor PhD students into all of those different program areas that I spoke about earlier. So I'd just like to highlight a couple of different things of note for studying a PhD in New Zealand. So there are affordable tuition fees. There are no international student fees. You will pay the same as domestic New Zealanders, which is around 7,000 New Zealand dollars a year. You can work full-time while you're studying. You can sponsor your partner for a work visa. If you have any children, they can enroll in New Zealand schools for free as domestic students, and we have some competitive PhD scholarships available. Do đó, trường chúng tôi có thể tài trợ sinh viên bậc tiến sĩ tại tất cả các lĩnh vực đào tạo mà tôi đã giới thiệu. Tôi xin nhấn mạnh một số ưu đãi dành cho sinh viên nghiên cứu tiến sĩ tại New Zealand. Học phí bậc học này rất dễ chịu, không có sự khác biệt về học phí giữa sinh viên quốc tế và sinh viên bản địa cho bậc học này. Học phí chỉ khoảng 7.000 đô la New Zealand một năm. Bạn có thể làm việc toàn thời gian trong thời gian học. Bạn cũng có thể tài trợ cho người phối ngẫu visa lao động. Nếu bạn có con bạn sẽ được học tại New Zealand miễn phí. Chúng tôi cũng có học bổng cạnh tranh cho bậc tiến sĩ. So if you are interested in a PhD, this is the best place to start. So this is academics.aut.ac.nz. This is a searchable database of all of our research active staff and the areas that they are researching. So if you are interested in a PhD, you would firstly need to make sure that we are researching the area that you are interested in. You do not need to find a supervisor to make an application. We can help you to find a supervisor, but you do just need to make sure that we are in the right area for you. Nếu bạn quan tâm đến chương trình tiến sĩ, thì website này là một nơi khởi đầu tốt nhất. Đây là cơ sở dữ liệu chứa danh sách của tất cả các nhà nghiên cứu của trường và các lĩnh vực nghiên cứu của họ. Nếu bạn muốn nghiên cứu tiến sĩ, thì bạn phải tìm kiếm trong cơ sở dữ liệu này để đảm bảo lĩnh vực bạn nghiên cứu có trong cơ sở dữ liệu. Bạn không cần phải tìm người hướng dẫn đề tài tiến sĩ. Trường sẽ giúp bạn tìm được người hướng dẫn phù hợp. Bạn chỉ cần đảm bảo chọn đúng đề tài nằm trong các lĩnh vực hiện có. Okay, so of course, the studies and what you're going to go and study is important, but it's also really important that you have a great experience while you are here with us. So we have a range of different things available on campus that we really encourage you to get involved in. We have over 100 different student clubs. We have all of the different services available on the campus, so things like the Health and Wellbeing Centre, so you can visit doctors, dentists, nurse, counselling. We have peer mentor services, so that you can ask students who are further through the programme than yourself for academic advice and for their advice on assignments and things. And then, of course, when you are further through the programme, there's the opportunity for you to become a mentor as well. We have
international student hub where you can pop in and ask any questions. The staff speak a range of languages and they can assist you with visa, with opening a bank account, with financial advice for being in New Zealand. So we do really want to make sure that you are well supported while you're here with us so that you can get the best experience. Trải nghiệm học tập rất là quan trọng. Và một trong những điều quan trọng nhất đối với chúng tôi là bạn có được trải nghiệm tốt đẹp khi học tập tại AUT. Chúng tôi khuyến khích các sinh viên thực sự tham gia vào hàng loạt các hoạt động tại khu học xá. Chúng tôi có tới 100 câu lạc bộ, sinh viên và các dịch vụ khác nhau được cung cấp tại khu học xá. Ví dụ như trung tâm y tế, nơi sinh viên có thể gặp bác sĩ, nha sĩ, điều dưỡng, tư vấn sức khỏe. Chúng tôi cung cấp dịch vụ sinh viên phụ đạo cho nhau. Bạn có thể hỏi các sinh viên tham gia vào các chương trình phụ đạo sinh viên để xin các lời khuyên về môn học hoặc chỉ dẫn để làm bài tập. Và tất nhiên, khi bạn học lên những năm tiếp theo, bạn cũng sẽ có cơ hội trở thành sinh viên phụ đạo cho các sinh viên khác. Chúng tôi cũng có trung tâm sinh viên quốc tế. Bạn có thể tới bất cứ lúc nào và đặt các câu hỏi. Nhân viên tại đây có thể nói nhiều thứ tiếng và có thể hỗ trợ bạn về thủ tục xin visa, mở tài khoản ngân hàng, cho bạn tư vấn về tài chính khi bạn sinh sống ở New Zealand. Chúng tôi muốn các sinh viên của chúng tôi thực sự được hỗ trợ tốt trong thời gian học tại trường và từ đó có được những trải nghiệm tốt nhất khi ở đây. So one of the student services that we do provide is accommodation. So we have accommodation on our North Shore and our city campuses. Most of the accommodation is kind of a flat share arrangement where you always have your own room and then you would share the kitchen and the bathroom. However, we do have a new accommodation that has opened for this year, which is studio style apartments, which means that you would have your own room, your own bathroom and your own little kitchenette as well as a part of your like dorm room. All of the rooms are fully set up for studying, so you always have a desk and they're fully equipped with Wi-Fi. Most of our accommodation is self-catering, so you do need to make your own food, but it's really convenient for the campus. The one at the city campus is right in the heart of the city centre, so you can walk to all of those shops, cafes, restaurants in the city as well as walking to class. And the one on the North Shore campus is on the actual North Shore campus as well, so you can be in your class within 5 minutes of leaving your dorm. Chúng tôi cũng có ký túc xá cho sinh viên tại khu học xá ở bờ Bắc và học xá tại trung tâm thành phố. Đa số các ký túc xá này ở dạng căn hộ ở ghép, trong đó các sinh viên có phòng ngủ riêng và dùng chung khu bếp và khu vệ sinh. Năm nay chúng tôi mới mở khu ký túc xá mới, bao gồm các căn hộ đơn lập, trong đó bạn có phòng ngủ, phòng tắm và khu bếp khép kín. Tất cả các phòng đều được trang bị đầy đủ thiết bị phục vụ cho việc học tập bao gồm bàn học và Wi-Fi. Hầu hết các căn hộ trong ký túc xá đều có bếp nên sinh viên có thể tự nấu ăn. Nhưng điều quan trọng là ký túc xá tại học xá trung tâm của trường nằm ngay ở trung tâm thành phố. Bạn có thể đi bộ tới các cửa hàng, quán cà phê, nhà hàng trong thành phố cũng như đi bộ tới giảng đường. Ký túc xá của học xá bờ Bắc nằm ngay trong khuôn viên của khu học xá nên sinh viên có thể đi bộ 5 phút là tới giảng đường. Okay, so I know you would be coming to New Zealand as an international student, but an area that students are increasingly interested in is taking an international exchange as a part of their program. So, yep, as I say, even though you will be an international student, there's still the opportunity to spend 1 to 2 semesters of your program at one of our partner institutions. So you could spend the majority of your program in New Zealand and then do 1 semester in the UK or Singapore or Canada or Japan or wherever it is that you are interested in going. And then you use the credits from the semester exchange that you've done to credit towards your degree at AUT. So it doesn't increase the length of your program. Tôi biết các bạn có thể sẽ tới New Zealand như là một du học sinh. Tuy nhiên, tùy theo lĩnh vực mà học sinh theo học, chúng tôi có chương trình trao đổi sinh viên như là một phần của chương trình học. Dù là sinh viên quốc tế, bạn vẫn có cơ hội học tập tại một trường đối tác của AUT tại nước ngoài.
Bạn có thể học hầu hết chương trình tại New Zealand và sau đó có 1 hoặc 2 kỳ học tại Vương quốc Anh hoặc Singapore, Canada hoặc Nhật Bản hoặc bất cứ nơi nào bạn ưa thích. Các tín chỉ tích lũy được qua chương trình trao đổi sẽ được tính vào tín chỉ chung tại New Zealand để được cấp bằng tại AUT. Do đó, chương trình trao đổi này sẽ không kéo dài thời gian học của toàn bộ chương trình. Okay, so what do you need to get in? If you are looking for an undergraduate program, those are our entry requirements. That's an IB of 24, A-levels minimum C grade, 3 C grades at A2. And if you're finishing the Vietnamese high school curriculum, we can accept a minimum GPA of 8 from selected high schools. Bạn cần làm gì để được nhận vào trường? Nếu bạn muốn vào chương trình cử nhân, bạn cần từ 24 điểm trở lên nếu bạn học chương trình tú tài quốc tế IB, hoặc từ 3 điểm C trở lên đối với chương trình A-level bậc A2. Nếu bạn tốt nghiệp trung học tại Việt Nam, bạn cần học tại một số trường trung học được lựa chọn với điểm trung bình từ 8.0 trở lên. If you don't quite meet that requirement, then there is the opportunity to pathway through our foundation program, which is run by Up Education. And if you do need any more information about that, then please contact ADC and they'll be able to give you some information. Nếu sinh viên chưa đủ điều kiện vào thẳng chương trình chính, thì sinh viên có thể tham gia các chương trình dự bị do Up Education đào tạo. Nếu bạn quan tâm đến các chương trình này, bạn có thể liên hệ ADC du học để có thêm thông tin chi tiết. Okay, so for postgraduate studies, you do need to have completed a bachelor's degree at a recognized institution. So to go directly into a master's degree, you do normally need to have a B grade average, especially in those last semester or year of your bachelor's degree. If you don't have that B grade average, then there are options to kind of staircase you through other programs, such as a postgraduate certificate or postgraduate diploma. So again, if you would like some information about what kind of postgraduate program you might be eligible for with your grades from your bachelor's degree, do contact ADC. They are our representatives in Vietnam, and they can always get in touch with us to see what you might be the most appropriate for. Điều kiện để vào các chương trình học sau đại học tại AUT là sinh viên phải tốt nghiệp bậc cử nhân từ một cơ sở đào tạo được công nhận. Sinh viên muốn vào thẳng chương trình thạc sĩ tại AUT cần đạt điểm trung bình là B, đặc biệt ở học kỳ cuối hoặc năm cuối của bậc cử nhân. Nếu bạn không đủ điểm B để vào chương trình học thạc sĩ, bạn cũng có thể đăng ký các khóa học lấy chứng chỉ hoặc bằng diploma sau đại học. Nếu bạn muốn biết mình có thể được nhận vào chương trình sau đại học nào, vui lòng liên hệ ADC du học là đại diện chính thức của trường tại Việt Nam. ADC du học sẽ liên hệ với trường để tìm được chương trình phù hợp nhất với bạn. So along with the academic requirement, you do also need to meet the English language requirement. So for a bachelor's degree, that is an IELTS of 6.0, no band less than 5.5. And for postgraduate, that's a IELTS of 6.5, no band less than 6. That's the minimum score you would need. Some of the programs do require slightly higher entry. That's mainly for accredited programs such as Bachelor of Nursing, Bachelor of Education, which lead to industry accreditations. Cùng với điều kiện về học thuật, sinh viên cũng cần đủ điều kiện về tiếng Anh. Với bậc cử nhân, sinh viên cần có điểm IELTS 6.0 và không có điểm thành phần nào dưới 5.5. Đối với bậc sau đại học, sinh viên cần đủ IELTS 6.5 và không có điểm thành phần nào dưới 6.0. Đó là điểm tiếng Anh tối thiểu. Một số chương trình sẽ yêu cầu điểm tiếng Anh cao hơn. Đó là các chương trình mà sinh viên cần được cấp phép hành nghề như là cử nhân điều dưỡng hay cử nhân sư phạm. And again, if you don't quite meet that requirement, we do have English language pathways available through International House. Sinh viên chưa đủ điều kiện tiếng Anh để vào chương trình chính thì có thể học chương trình dự bị tiếng tại phòng quốc tế International House của trường.
Okay, so those are the entry requirements. How do you make an application to AUT? So you can apply online with ADC. They can help you to certify all of your documents, such things like your passport, any certificates, transcripts that you need to submit. We will then take a look at your application and we will issue the offer. You will then accept the offer, pay your fees, get the fees receipt and apply for your visa. And again, ADC can counsel you through that process. Tiếp theo là quy trình nộp hồ sơ tại AUT. Bạn có thể nộp hồ sơ online với sự hỗ trợ của ADC du học. ADC du học sẽ hỗ trợ chứng nhận hồ sơ bao gồm hộ chiếu, bảng điểm và các giấy tờ cần nộp cho trường. Chúng tôi sẽ xem xét hồ sơ và cấp thư mời. Bạn sẽ chấp nhận thư mời của trường, nộp các khoản phí và nộp hồ sơ xin visa. ADC du học sẽ tư vấn cho bạn thực hiện toàn bộ quá trình này. Okay, so you are welcome to get in touch with me or get in touch with ADC, and you're also welcome to connect with us online or any of our social media pages that you can see there. And thank you so much for listening today. It's been really a pleasure to talk about AUT, and you're welcome to get in touch with me or get in touch with ADC if you need any other information. Cảm ơn quý vị đã theo dõi phần giới thiệu của tôi ngày hôm nay. Thông tin chi tiết, quý vị vui lòng liên hệ với ADC du học. It's a great presentation. Thank you. Cảm ơn phần trình bày thú vị của cô Samantha. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vừa theo dõi phần trình bày của cô Samantha, Giám đốc khu vực Đông Nam châu Á của Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand. Tới lúc này, chúng tôi đã nhận được rất nhiều câu hỏi của các quý vị. Ngay sau đây, quý vị sẽ cùng theo dõi chương trình với phần hỏi đáp do ông Trung Đỗ và cô Samantha sẽ nối tiếp chương trình. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Our presentation will be followed by Q and A section. Ms. Samantha Cruttenden and Mr. Trung Đỗ, please. Hello Samantha, thank you for joining us today. Hi. Xin kính chào các quý vị phụ huynh học sinh cũng như các bạn đang theo dõi chương trình hội thảo du học của ADC du học ngày hôm nay. Thì trong phần hỏi và đáp thì tôi sẽ làm việc với cô Samantha để trả lời các cái câu hỏi của quý vị. Thì trên tay tôi đã có danh sách các câu hỏi cho ngày hôm nay. Tôi sẽ hỏi cô và dịch phần trả lời của cô cho các bạn. Okay, Samantha, I will ask you in Vietnamese first and translate into English. Sure. Câu hỏi đầu tiên là nếu điểm IELTS của em chưa đủ để vào khóa dự bị của trường, liệu em có thể sang học một khóa tiếng Anh cho đủ điều kiện rồi vào học khóa chính được không? The first question is my IELTS score is not sufficient to admit to AUT Foundation program. Can I take an English program to improve my English, then enter my main major? So sorry, do you mean that the IELTS is not sufficient to enter AUT Foundation or AUT Bachelor's degrees? Foundation program. You would need to check with the foundation provider. So the foundation provider is Up Education, and they run all of their own admission. Câu hỏi này thì cô trả lời cho câu hỏi này là bạn nên kiểm tra lại thông tin đầu vào đối với các cái đơn vị cung cấp chương trình Foundation, tức là chương trình dự bị để biết được điều kiện đầu vào. Câu hỏi tiếp theo là theo tôi được biết New Zealand hiện tại đang đóng cửa biên giới. Vậy con tôi có thể nhập cảnh vào nhập học tháng 9 2021 được không? The next question is, as far as I know, New Zealand is closing its borders right now. Can my son enter New Zealand to study at AUT for the September intake of 2021 or not? 2021. So we actually have two different intakes per year. One of them is not a September intake. So our semester one intake is in the end of February, the start of March, and our semester two starts at the end of July. So we don't have a September intake.
we don't have any official announcement from the government yet on when the border may or may not be open, but I would recommend that it probably won't be open for this year. So I would recommend that if you are interested in beginning with AUT, then I would suggest starting in semester 1 next year. Having said that, we do have a range of programs that are available online. So you could start your program online for if it's available in semester 2 this year. Do the first semester online and then come to New Zealand once the borders open. Câu trả lời của chúng tôi ở đây là hiện trường có 2 kỳ nhập học trong năm, đó là kỳ nhập học tháng 2 và kỳ nhập học tháng 7. Cho nên là do đó hiện tại thì cái việc mà có được nhập cảnh hay không là tùy thuộc vào quyết định của chính phủ New Zealand. Cho nên là hiện tại chúng tôi cũng chưa có thông tin gì thêm về việc đó. Thì nếu trong trường hợp các bạn muốn học cái kỳ đầu tiên trong cái năm tới ấy, là năm 2022, thì quý vị có thể đăng ký và học online. Rồi sau đó tùy vào tình hình thực tế thì có thể là sau khi học kết thúc được cái học kỳ 1 học online thì sau đó sẽ sang New Zealand để học tiếp học kỳ 2. Câu hỏi tiếp theo là hiện nay sinh viên của IUT đang học theo hình thức nào? Which study method are students studying at AUT now? So currently everybody's fully on campus. We're working on campus. Everybody's being taught on campus. We don't really have a lot of community cases of COVID-19 at the moment. So yeah, we're pretty lucky here in New Zealand. Câu trả lời ở đây là hiện tại tất cả các sinh viên của trường AUT đều học ở hình thức là trực tiếp, tức là tất cả mọi người đều đến trường để học và làm việc. Hiện tại thì số lượng các ca nhiễm COVID-19 của chúng tôi khá là thấp, cho nên là khá là an toàn để cho sinh viên tới trường để đi học. Câu hỏi tiếp theo là trong tình trạng biên giới New Zealand đang đóng cửa, AUT có đang tuyển sinh cho năm học 21-22 hay 22-23 hay không? The next question is, as the New Zealand borders closed, is AUT enrolling for the 2021, 2022 or 2022 to 2023 school year? So our school years don't run like that. They run fully each year. So the school year in New Zealand runs from February through to November. So the main intake, as I say, is in February. Yes, you can definitely apply for semester 1 next year, which starts in February, and we'll absolutely be accepting applications. We are fingers crossed that the border will be open by then, and absolutely you can apply for 2023. It's not a problem at all. Just apply online, but we cannot guarantee that the border will be open. Câu trả lời ở đây là trường chúng tôi thì không coi một năm học là giống như vậy, mà chúng tôi bắt đầu một năm học từ tháng 2 và kết thúc cái năm học đấy là vào tháng 11. Do đó thì bạn hoàn toàn có thể đăng ký và nhập học vào kỳ tháng 2 của năm 2022 hoặc năm 2023. Tuy nhiên thì chúng tôi không thể đảm bảo trước được là khi nào thì biên giới sẽ mở cửa. Câu hỏi tiếp theo là nếu chưa thể sang New Zealand được, sinh viên có thể học chương trình online của IUT không? The next question is, if the student cannot come to New Zealand yet, can they study your online program? So we do have online offerings for some programs. I mean, I spent quite a lot of time talking about how we have such a practical university and how we really love students to get involved in facilities, have those hands-on experiences. So we're not able to offer all of our programs online because you just won't get the same experience as you would be able to here. So our website shows exactly what programs we are offering and what we're not able to offer. Câu trả lời ở đây là nếu sinh viên chưa thể sang New Zealand học được thì sinh viên có thể học online, nhưng mà chỉ có một số ngành là có thể học online được thôi, bởi vì chương trình của chúng tôi nhấn mạnh vào việc thực hành. Thế cho nên là nếu sinh viên chỉ học online thì sẽ không thể có được trải nghiệm giống như đang học trực tiếp ở bên New Zealand được. Do đó quý vị cần lên website của trường để xem được thông tin chi tiết là các chương trình nào thì có thể được học online. Câu hỏi tiếp theo là nếu toàn bộ chương trình online nếu học toàn bộ chương trình online của AUT, sinh viên có được cấp bằng tốt nghiệp của AUT không? The next question is, if I study a complete AUT online program, will study receive an AUT graduation degree?
Yes, of course. If you complete a degree online with AUT, you're absolutely, you do the same curriculum, you do the same as everybody else. You'll absolutely be getting a diploma or certificate from AUT. Ok. Câu trả lời ở đây là nếu bạn tham gia chương trình học online, hoàn toàn online của AUT thì bạn sẽ được cấp bằng tốt nghiệp. Bởi vì cái chương trình online và chương trình trực tiếp thì sử dụng chung một giáo trình, mọi cái bài học nó đều giống nhau. Câu hỏi tiếp theo là đối tượng nào có thể được tuyển thẳng vào khoa học chính của AUT? The next question is, which student can be directly admitted to AUT's mains program? So that will be if students meet the entry requirements that we discussed on the slide, then they would be given entry to AUT's programs. Câu trả lời ở đây là các học sinh có đủ điều kiện để vào chương trình chính của trường mà chúng tôi đã trình bày ở trong cái phần slide thì có thể được vào chương trình chính của trường. Câu hỏi tiếp theo là nếu chưa đủ điều kiện em nên tham gia khóa học dự bị của AUT để vào khóa chính, có phải không cô? If I'm not qualified, should I take the foundation program before the main program? If you don't meet the entry requirements, then you would need, and you're looking for a bachelor's degree, then you would definitely need to go through the foundation program. Câu trả lời ở đây là nếu mà bạn không đủ điều kiện để vào chương trình chính, ví dụ như bậc nhân thì bạn cần phải tham gia vào khóa học dự bị. Câu hỏi tiếp theo là AUT có đào tạo khóa học dự bị không, và em có thể học khóa học dự bị này ở các trường đối tác của AUT không? The next question is, does AUT provide a foundation program, or I can take this program at any AUT partner schools? So yes, we do provide the foundation program. It's the one that we talked about on the slide. So that is here in Auckland, and I believe they have some online offerings as well. Câu trả lời là trường AUT có cung cấp chương trình đào tạo dự bị do trường đào tạo, và hiện tại thì chương trình có đào tạo theo hình thức online. Câu hỏi tiếp theo là có hạn chế về ngành học cho các du học sinh nước ngoài tại AUT không? The next question is there any restricted program to international students? No, most of our programs, the only restriction for international students is programs that are offered part-time only, but that tends to be very specific postgraduate programs. 99% of our programs are available for international students. Hiện tại thì gần như là không có cái hạn chế gì đối với sinh viên quốc tế cả, chỉ trừ có một số cái ngành học thuộc bậc sau đại học mà học ở diện bán thời gian thì có hạn chế đối với sinh viên quốc tế, còn lại 99% các chương trình mà đang đào tạo tại AUT thì đều chấp nhận học sinh quốc tế. Chương trình học của AUT có các chương trình thực tập tại các cơ sở liên quan đến công việc làm tương lai của sinh viên không cô? Có chương trình thực tập hưởng lương không? Do your AUT's program include internship programs that relate to the industry to support the students' future job? Is there any paid internship program? So yes, as I mentioned, employability is one of the key strengths of AUT. So 93% of our undergraduate students complete a internship or work experience as a part of their program. We have those 5,000 different industry partners that support our students through their internships. But no, the internships are not paid. I mean, you could find your own internship, and because you can work up to 20 hours a week while you're on your student visa, but the one that's a part of your program, no. Câu trả lời ở đây là bản thân trường thì được xếp hạng 5 sao về khả năng xin được việc sau khi tốt nghiệp, và thứ hai là 93% sinh viên khi học tập tại trường thì đều được tham gia vào các cái khóa thực tập. Do đó là việc mà trường có cung cấp các cái khóa học và có thực tập dành cho sinh viên. Tuy nhiên các cái khóa thực tập này thì lại không được trả lương. Và đối với sinh viên quốc tế thì có 20 giờ làm thêm, thì bạn có thể tự tìm các cái công việc làm thêm để kiếm thêm thu nhập từ các công việc để trả lương. Còn các chương trình thực tập mà thuộc chương trình đào tạo chính thì không được trả lương. Câu hỏi tiếp theo là em sắp học xong năm 1 Đại học Bách khoa Hà Nội về IT. Nếu em muốn sang AUT học thì em sẽ được nhận vào năm thứ mấy của trường? The next question is, I'm about to finish year 1 of IT major at
Hanoi University of Science and Technology. If I want to go to AUT to study, what year will I be admitted? You need to make an application, and with your application, submit an application for cross-credit so that your transcript can be checked for cross-credit. Câu trả lời ở đây là bạn cần phải nộp hồ sơ xin học và nộp bảng điểm của bạn. Thì sau đó trường sẽ kiểm tra cái bảng điểm của bạn để chuyển đổi tín chỉ cho bạn. That means student cannot go directly to the year one, right? Not necessarily. Depends on. It depends on what you've studied, where you've studied, how similar it is to our curriculum. Because normally you need to make core requirements in the first year of the programs in New Zealand. So it depends on whether what you've studied is deemed equivalent to meeting those core requirements. Cái phần chi tiết tiếp theo cô có trả lời là cái việc mà có được chấp nhận vào năm 2 hay không thì nó phụ thuộc vào việc các môn học của năm đầu tiên của bạn có tương thích với các môn học năm đầu tiên tại New Zealand hay không. Câu hỏi tiếp theo là yêu cầu đối với các khóa học thạc sĩ có bắt buộc phải có đề tài và được giáo sư của AUT chấp nhận trước không? The next question is, are the requirements to a candidate of master program to have a thesis, and it must be approved by an AUT professor? Not necessarily. A lot of our master's programs are taught degrees, so that means that you won't complete a thesis as a part of your program. For the research masters, there's often different options. So you can choose to complete a 120-point thesis. You can complete a 90-point thesis or 60-point thesis. I think we're sort of moving away from that really research-focused master's degree. Câu trả lời ở đây là đối với các khóa học thạc sĩ thì học sinh không bắt buộc phải có đề tài. Nhưng tuy nhiên đối với nếu mà bạn học các cái khóa học thạc sĩ chuyên về nghiên cứu thì bạn cần phải có đề tài để có thể được tham gia. So is that be approved by an AUT professor? So if you are entering into a research master's program, I do think that normally we don't have a lot of 100% research masters. Mm-hmm. Normally you would do some core courses to start with, like research methods courses, and then you would normally sort of put together your research topic while you are in your first semester of study. So you would need to work with a supervisor to make sure that you are, make sure that the brief is appropriate and that you're researching the area that they are able to support you in, and also of interest to you. But I don't believe that it needs to be approved before you start study here. Câu trả lời của cô ở đây là bởi vì đa số các cái chương trình học của thạc sĩ thì có thể bao gồm là về nghiên cứu hoặc là chỉ học để lấy bằng thôi. Thế cho nên là trong quá trình học thì sẽ được sự hỗ trợ của các thầy giáo hướng dẫn. Thế còn việc mà đối với các cái thạc sĩ học nghiên cứu ấy, thì cái đề tài ban đầu không cần phải được chứng nhận bởi một giáo sư. Câu hỏi tiếp theo là xin cô cho biết ngành học nào tại AUT dễ tìm việc làm và định cư tại New Zealand sau khi tốt nghiệp. What are the hot programs which help AUT students easy to find jobs and settle in New Zealand after graduate? So I would say that in New Zealand, you really get out what you put in. So I would recommend that you get involved in whatever you're doing, join the clubs, get involved in student life, do some work while you are studying. Not necessarily an internship, but as I say, you can work up to 20 hours a week on your student visa. Just get some work experience so that when you come to finish your studies, you have some things to talk about at interview, you've got some experience under you. It makes your CV look better. Of course, if you are looking to work in a particular subject area, then you would need to do the degree in that area. Like if you want to be an engineer, you need to do the engineering degree. But in general, a lot of it is what you will kind of learn along the way, more than just getting good grades and going into a job. That would be my recommendation.
Câu trả lời của cô ở đây là khi mà bạn ở New Zealand thì bạn sẽ nhận được những gì mà bạn đã tiếp nhận vào trong quá trình học tập. Vậy thì trong suốt quá trình học tập, bạn hãy cố gắng học tập hết mình, tham gia vào tất cả các hoạt động câu lạc bộ hoặc các hoạt động của trường, cũng như tham gia vào các cái khóa thực tập. Và bạn còn có 20 giờ làm thêm của sinh viên quốc tế nữa, bạn có thể làm thêm để tích lũy thêm kinh nghiệm, và sau cái quá trình học đó thì bạn sẽ có được một cái hồ sơ đẹp cũng như một cái CV đẹp để đi kiếm việc làm. Vậy thì trong cái quá trình đó thì cái điều quan trọng không phải là bạn học để thi lấy điểm để qua được môn, mà vấn đề là bạn học được những cái gì sẽ quyết định tới việc là bạn có kiếm được công việc hay là không. Câu hỏi tiếp theo là hiện tại chương trình quản trị kinh doanh được đào tạo ở hầu hết các trường đại học và học viện tại New Zealand. Chương trình quản trị kinh doanh tại AUT có gì khác biệt? At present, the MBA program is provided at almost university and institutes in New Zealand. Is there any difference from AUT program to others? I will admit I don't know enough about the MBA program here and at other universities to really make a comment on that. If you do have a lot of interest in students who are if you have a lot of interest in those postgraduate quite niche business programs, please let me know and I will put you in contact with my colleague who's based at the faculty, and she will be able to give you a lot more information on that. Câu trả lời ở đây là hiện tại thì cô cũng không có được nhiều thông tin về các chương trình MBA của các trường khác. Do đó nếu để mà có thể so sánh cho các bạn được, do đó nếu mà bạn có nhu cầu muốn học ở bậc master về quản trị kinh doanh thì bạn cần cứ liên lạc với cô để cô sẽ cho liên hệ của cái người làm tại cái khoa quản trị kinh doanh ở trường để có thể hỗ trợ cho các bạn. Câu hỏi tiếp theo là trường có hỗ trợ gì cho du học sinh trong thời gian dịch COVID-19 không? What do you support international students during COVID-19 pandemic? So the international students that were here with us, we tried to support them as much as we can. So anybody that didn't have an internet connection in their house, they weren't able to work from or study from their house. We gave an internet connection. We loaned devices to make sure that they were fully online and able to study. Those who were in our student accommodation, we provided, as I mentioned earlier, it's normally self-catering, but we provided 3 meals a day, 7 days a week for them. We provided mental health check-ins and well-being services to make sure that everybody was doing okay. And there's financial services that students can use if they were having financial difficulties, if they weren't able to work, that they're able to access. So we did take quite a lot of measures to make sure both our international and our domestic students were well supported. Câu trả lời của cô là hiện tại thì trường cũng có hỗ trợ cho học sinh quốc tế ở các cái phương tiện như là các phương tiện dùng để học tập như mạng internet hoặc là các thiết bị để học tập online, cũng như là cung cấp các bữa ăn hàng ngày và đảm bảo cho học sinh là có thể yên tâm học tập, cũng như là có hỗ trợ về mặt tài chính trong trường hợp mà các sinh viên có gặp khó khăn gì đó về mặt tài chính thì cần phải truy cập vào cái trung tâm hỗ trợ về mặt tài chính của trường, và trường cũng đảm bảo được cái sự hỗ trợ dành cho cả học sinh quốc tế cũng như là học sinh bản địa trong quá trình dịch xảy ra. Câu hỏi tiếp theo là em đang học năm 2 về IT tại một trường cao đẳng tại Việt Nam. Nếu em muốn chuyển tín chỉ để học tiếp tại AUT thì có được không? Em sẽ được nhận vào năm thứ mấy? The next question is, I'm studying the second year of business program at a college in Vietnam. Can I transfer my credit to the third year at AUT? So again, same as before, you would need to make an application and make an application for cross credits as well. Câu trả lời ở đây là bạn cần phải nộp hồ sơ để sau đó trường sẽ xét xem là có chuyển đổi tín chỉ được không và sẽ cho bạn biết quyết định của trường. Trường có hỗ trợ sinh viên tìm việc sau khi tốt nghiệp không? Do you support international students to find jobs after their graduation from AUT? As I discussed during the presentation, we do have the employability lab that students can use for up to 3 years after they complete their program, and that provides a wide range of services to help students find and then also further their career. Câu trả lời là trường có hỗ trợ cho học sinh được sử dụng phòng lab về hướng nghiệp trong suốt 3 năm
học tại trường và có các trung tâm tuyển dụng tại trường để hỗ trợ cho sinh viên. Câu hỏi tiếp theo là sinh viên đi học thạc sĩ có được mang theo gia đình sang sinh sống và học tập trong thời gian sinh viên học tập tại IUT không? Can candidate students of master program bring their spouses and children to live with and study while they are studying at IUT? You need to check directly with Immigration New Zealand because different programs are different depending on whether they meet long-term skill shortages and things in New Zealand. Câu trả lời ở đây là bạn cần liên hệ với bộ phận xuất nhập cảnh của New Zealand để có được thêm thông tin, để biết được là chương trình nào thì sinh viên được phép đưa gia đình sang, chương trình nào phù hợp với cái nhu cầu nhân lực lâu dài tại New Zealand. Câu hỏi tiếp theo là để có thể hoàn thành tốt khóa học tại IUT và New Zealand, xin cô cho vài lời khuyên đối với các bạn học sinh Việt Nam đang có ước mơ vào học IUT và đang chuẩn bị để trở thành sinh viên tương lai của IUT. The last question is to successfully complete their study at IUT programs in New Zealand. Please give some advice to our Vietnamese students who are interested in studying at IUT and preparing themselves to be IUT students in the future. I think the best thing that you can do is, take a look through our website, take a look through all the resources. We have a web page that talks about what to expect from arriving in New Zealand, what you can do to prepare, how to apply for your visa, what the lifestyle is like in New Zealand, just so that you're really aware of the differences between Vietnam and New Zealand and what to expect from studying here. As I say, in terms of finding a job, the best thing is to just get involved. That's really important in New Zealand. Employers are not looking for students who just have A grades. They're really looking for students who have good communication skills, who can work as part of a team, who have some work experience. So I really recommend just put your hand up, get involved, go to networking events, meet the right people, work while you're studying as well. You don't have to work a lot, but just a few hours a week will give you a lot to add to your CV when you're coming to look for jobs once you complete your program. Câu trả lời ở đây là các bạn cần phải tìm kiếm thông tin ở trên website của trường cũng như là ở trên các cái nguồn tài nguyên khác mà trường cung cấp để có đầy đủ thông tin về khóa học, về quá trình xin visa cũng như là chuẩn bị cho cuộc sống mới ở New Zealand. Các bạn cần phải biết được sự khác biệt về cuộc sống ở Việt Nam và New Zealand như thế nào. Và một điều quan trọng là trong quá trình học tập thì các nhà tuyển dụng ở New Zealand người ta đánh giá cao các sinh viên có kinh nghiệm thực tế cũng như là hay tham gia vào các hoạt động xã hội hơn là những sinh viên chỉ có điểm cao. Do đó trong quá trình học các bạn cần phải tích cực tham gia vào các hoạt động tập thể, hoạt động xã hội để nâng cao được cái khả năng về giao tiếp cũng như là các cái kinh nghiệm về xã hội, cũng như là các bạn cần phải đi làm việc trong quá trình học. Tất nhiên là không cần phải làm việc quá nhiều, chỉ cần vài giờ một tuần thôi, nhưng ít nhất là cung cấp cho các bạn các kinh nghiệm cần thiết để các bạn có thể làm đẹp được cái bản CV của bạn để ra trường có thể dễ dàng kiếm được việc. So thank you, Samantha. It's the last question for today. Sure. So thank you for joining us. No problem. Thank you so much for hosting us, and it was good to present about AUT in conjunction with you. Okay. Cô cũng xin cảm ơn các quý vị đã theo dõi chương trình này và rất là vinh dự được tham gia vào buổi hội thảo ngày hôm nay. Vậy chúng tôi vừa trả lời xong câu hỏi cuối cùng của hội thảo ngày hôm nay và xin trở lại với Mr. Tuấn Phạm. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vừa theo dõi phần hỏi đáp với cô Samantha, Giám đốc khu vực Đông Nam châu Á, Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand. Phần hỏi đáp cũng đã khép lại chương trình hội thảo du học trực tuyến, giới thiệu về Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand. Thank you, Ms. Samantha Cruttenden, for your talking with us today. Ladies and gentlemen, now we come to the end of the seminar. Thanks for joining us. Xin đặc biệt cảm ơn cô Samantha Cruttenden
Giám đốc khu vực Đông Nam châu Á, đến từ Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand, đã tham gia với chúng ta trong buổi hội thảo ngày hôm nay. Xin cảm ơn các quý vị và các bạn đã tham gia buổi hội thảo này. ADC Du học tự hào là đại diện tuyển sinh chính thức của Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand tại Việt Nam. Mọi thông tin chi tiết về Trường Đại học Công nghệ Auckland, AUT, New Zealand và du học New Zealand được đăng tải trên website ADC Du học www.adcduhoc.vn. Điện thoại liên hệ 098 650 1219, hotline 096 779 9588. Xin chào và hẹn gặp lại các quý vị và các bạn trong hội thảo du học trực tuyến tiếp theo.